Geneva, Zurich, Bern và Basel. Thành phố nào là thủ đô của Thụy Sĩ? Mọi người hãy xem video để biết câu trả lời nhé. Xin chào! Thụy Sĩ không phải là đất nước quá xa lạ với chúng ta. Bạn có thể biết đây là quốc gia hòa bình nhân đạo với hội chữ thập đỏ, hay là xứ sở đồng hồ nổi tiếng với những cỗ máy chính xác và bền bỉ. Nhưng bạn có biết thủ đô của Thụy Sĩ là thành phố nào không? Đó không phải là Geneva, nơi đặt trụ sở chính của các tổ chức lớn như Liên Hợp Quốc, Tổ chức Y tế Thế giới, Ngân hàng Thế giới, Ủy ban Hội chữ thập đỏ. Cũng không phải là Zurich, thành phố lớn nhất, là trung tâm thương mại, văn hóa chính của Thụy Sĩ, hay Bern, nơi đặt nghị viện và các cơ quan chính phủ. Bật mí nhé, trong hiến pháp của Thụy Sĩ không nêu ra thành phố nào là thủ đô. Vì vậy, về mặt lý thuyết, quốc gia này không có thủ đô. Và cái gì thì cũng có nguyên nhân của nó. Nền móng cơ bản của đất nước Thụy Sĩ ngày nay bắt nguồn từ Liên bang Thụy Sĩ cũ vào thế kỷ 13 với 3 bang đầu tiên. Dần dần, nhiều bang khác xung quanh cũng gia nhập vào thể chế này. Trong suốt nhiều thế kỷ, Liên minh gồm 13 bang của Thụy Sĩ đã thống nhất mà không có thủ đô. Các bang đóng vai trò tương đương nhau trong hệ thống chính trị. Đại diện từng bang của liên minh này gặp mặt 2 lần trong một năm trong một cuộc họp Hội đồng lập pháp và hành pháp, nhưng địa điểm họp cũng không cố định ở một thành phố. Bước ngoặt lớn xảy ra vào năm 1798 khi quân đội Pháp xâm lược Thụy Sĩ và xóa bỏ chế độ liên bang. Nhằm trung ương tập quyền hóa chính phủ quốc gia cũng như bãi bỏ các bang trên thực tế, người Pháp lập ra nước Cộng hòa Helvetia. Chính quyền mới của Thụy Sĩ thời ấy đề xuất chọn ra một thủ đô để áp dụng giống mô hình của Cộng hòa Pháp. Bởi vì Bern, thành phố hùng mạnh nhất phía bắc dãy Alper, đã chống trả quyết liệt cuộc xâm lược của quân đội Pháp, nên người ta đã lầm tưởng rằng đây là thủ đô của Thụy Sĩ. Tuy vậy, thành phố Aarau, thủ phủ của bang phía bắc Aargau ngày nay, mới được chọn làm thủ đô của đất nước. Nhưng chỉ vỏn vẹn mấy tháng sau, những nhà cầm quyền sớm nhận ra nơi đây quá nhỏ bé và rời thủ đô đến thành phố Lucerne thuộc bang Lucerne trong vùng nói tiếng Đức của Thụy Sĩ. Đến tháng 5 năm 1799, đối mặt với chiến tranh liên minh thứ hai, chính quyền phải rút đến thành phố Bern để lánh nạn, và sau đó lại chuyển tới Lausanne một thời gian sau khi quân đội Pháp rút lui. Vào năm 1803, Thụy Sĩ được Napoleon trao trả độc lập trong hội nghị gồm các chính trị gia hàng đầu Thụy Sĩ tại Paris. Kết quả là đạo luật hòa giải được ra đời. Theo đó, khôi phục phần lớn quyền tự trị của Thụy Sĩ, Cộng hòa Helvetia bị giải thể và hình thành một liên bang gồm 19 bang. Kể từ thời điểm này, danh hiệu thủ đô xoay quanh 6 thành phố khác nhau, từ Freiburg, Solothurn, Basel, Bern, Zurich đến Lucerne. Tới năm 1815, những ứng cử viên chỉ còn Bern, Zurich và Lucerne. Sau nhiều biến cố lớn trong lịch sử, Nghị viện Liên bang Thụy Sĩ đã họp phiên đầu tiên tại thành phố Bern và chính thức thông qua hiến pháp của mình vào năm 1848. Cũng tại phiên họp này, Quốc hội Liên bang chính thức gọi Bern là nơi đặt trụ sở của chính phủ, song nó cũng không được ghi là thủ đô trong hiến pháp Thụy Sĩ. Chính quyền đã quyết định rằng liên bang sẽ không có thủ đô chính thức vì mọi phần lãnh thổ có tầm quan trọng như nhau. Những tòa nhà của chính phủ được phân bố ở các thành phố khác nhau để bao gồm tất cả 3 cộng đồng ngôn ngữ lớn của Thụy Sĩ là Pháp, Italy và Đức theo cách công bằng và bình đẳng nhất có thể. Và quả như vậy, trong khi trụ sở của chính phủ thuộc Bern, nhiều tòa nhà quan trọng khác có thể được tìm thấy rải rác khắp quốc gia này. Ví dụ, tòa án tối cao liên bang nằm ở thành phố Lausanne, nơi phần lớn dân cư nói tiếng Pháp, còn tòa hình sự liên bang nằm ở thị trấn Bellinzona nói tiếng Italy. Có thể nói rằng, đây là một tư duy xây dựng đất nước khá độc đáo của người Thụy Sĩ, giúp phân chia quyền lực và kinh tế đồng đều giữa các bang cấu thành. Và chúng ta hãy cùng tìm hiểu sơ qua về thành phố Bern nhé. Là nơi đặt trụ sở chính phủ,
Bern là thành phố lớn thứ tư ở Thụy Sĩ về dân số, với khoảng 134.000 người. Tiếng Đức là ngôn ngữ chính thức của người dân nơi đây. Phố cổ Bern được liệt kê là di sản thế giới của UNESCO năm 1983. Bern có nhiều cảnh quan đẹp như vùng Oberland, đèo Kleine ở độ cao 2.061 m, những hồ nước xanh và dòng sông Aare thơ mộng. Năm 2019, nơi này được vinh danh là thành phố đáng sống nhất ở châu Âu, cùng với thủ đô Copenhagen của Đan Mạch, dựa trên đánh giá về cơ sở hạ tầng, chất lượng không khí và an toàn cá nhân. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến hết video. Lần tới, khi có ai tranh cãi với bạn về thủ đô của Thụy Sĩ, hãy cho họ xem video này nhé.